Xin chào anh chị, em là Hải, kỹ sư phần mềm đến từ ATS Scala Lab. Ngày hôm nay em xin hướng dẫn anh chị cách sử dụng component ASVG trên phiên bản Pháp web 5.0.0. Về component ASVG dùng để nhúng được file SVG để hiển thị dưới dạng web và gắn giá trị của tag trên AT-River Server vào file SVG, control được dữ liệu. Sau đây em sẽ làm từng bước hướng dẫn anh chị cách sử dụng tạo component. Anh chị chọn component ASVG. Khi chọn component ASVG, anh chị chọn có một extend. Ở một extend sẽ gồm có các mục như là các thông tin về file SVG, đường dẫn, background và các chức năng như là hiển thị value, alarm, get away, hyperlink và là control. Có các button như là Open ASVG Editor là một ứng dụng dùng để gắn tag với ID của từng element trên file SVG một cách nhanh chóng. Thay vì người dùng nhập tay thì đây anh chị có thể chọn từng element đi, tự show ra ID và tự anh chị chỉ việc gắn tag. Một button dùng để import tay được file SVG, một button dùng để import file config của component SVG. Em sẽ hướng dẫn anh chị cách sử dụng ứng dụng ASVG Editor. Anh chị nhấn Open ASVG Editor. Sau khi nhấn Open thì ứng dụng ASVG Editor sẽ hiển thị lên. Em sẽ hướng dẫn anh chị cách sử dụng. Ở ASVG Editor sẽ bao gồm các mục như là Value, Alarm, Get Away, Hyperlink, Control. Mục Value dùng để hiển thị được giá trị của tag trên file SVG dưới dạng trên nền web. Anh chị hoặc là theo dõi trạng thái của tag, hoặc là một số chức năng như là animation dùng để kiểm tra được giá trị của tag tương ứng với các mức. Các mức này anh chị sẽ biểu thị qua các giá trị như là color và link, là hiển thị màu sắc hoặc là hiệu ứng nhấp nháy từng màu so với từng mức của giá trị của tag. Mục alarm dùng để dùng để cảnh báo các ngưỡng khi mà giá trị vượt ngưỡng hoặc là low alarm thì element mà các anh chị gắn sẽ có hiệu ứng nhấp nháy đỏ. Một get away dùng để biểu thị các giá trị phần trăm hoặc là biểu thị mực nước trong bể. Một hyperlink dùng để gắn giá trị của ID và một link bất kỳ cho element. Một control dùng để thay đổi giá trị của tag. Thì có hai loại control là loại switch hoặc là analog. Switch là anh chị thay đổi giá trị từ 0 sang 1, 1 sang 0, và analog thì anh chị sẽ hiển thị một pop-up cho anh chị nhập giá trị trực tiếp và write xuống. Về thanh công cụ thì em sẽ có các mục như là Open File SVG, Open File Config, Complete, hoặc là một tool dùng để gắn ID cho những file được xuất từ AutoCAD. Sau đây em sẽ hướng dẫn anh chị cách sử dụng. Khi sử dụng thì anh chị sẽ chọn một file SVG mà anh chị muốn hiển thị trên nền web và gắn các cái gì tắt. Anh chị chọn file SVG. Sau khi chọn file SVG thì ở phần cửa sổ bên trái thì anh chị sẽ load được file SVG lên, và khi rê chuột tới từng element thì hiển thị từng ID, và anh chị muốn và khi nhấn đúp chuột thì ID sẽ nhảy vào ô text box ID tương ứng với từng bay mà anh chị chọn ở đây. Ví dụ em chọn ở đây là một value. Sau khi đầu tiên em sẽ test với một value.
Đối với một value thì anh chị phải chọn được các element dưới dạng text để hiển thị được giá trị value. Sau khi chọn được ID, anh chị nhấn vào tag, anh chị muốn gắn tag. Các tag này thì sẽ là các tag trên Ahrefs Server. Ở đây em đã xây dựng được một hệ thống tag và đã gắn được các giá trị cho tag. Anh chị sẽ chọn tag tương ứng mà anh chị muốn hiển thị trên web. Chọn thuộc tính. Ở đây anh chị muốn hiển thị giá trị của tag trên Ahrefs Server. Dưới dạng nền web thì anh chị chọn một value, mặc định nó là kiểu string. Anh chị add. Em sẽ export compile từ mục. Sau khi compile thì ở tool component svg sẽ tự động load được file svg của anh chị kèm đường dẫn và load được cái cấu hình config mà anh chị đã config cho ở mục value. Sau khi anh chị nhấn OK, anh chị render lại web và load lại web. Sau khi load lại web thì anh chị đã thấy các giá trị mà em gắn tag ở trên tag C1 trên Ahrefs tương ứng đã hiển thị được dưới dạng nền web. Sau đây em sẽ thay đổi giá trị. Khi thay đổi giá trị thì tag này sẽ cũng thay đổi theo. Sau khi mà anh chị muốn tiếp tục config lại các mục ở trên component svg thì anh chị chỉ việc nhấn vào component này, anh chị chuyển qua ứng dụng svg editor tiếp tục config. Ở mục value, các property ngoài value ra thì còn có các mục như là status. Sau đây em sẽ dùng để kiểm tra được trạng thái kết nối của một tag dưới dạng text hoặc là dạng color. Dạng text là khi good thì anh chị sẽ set text cho nó là nó sẽ hiển thị trạng thái như thế nào, như là ở good thì hiển thị là connect hoặc là bad thì hiển thị là disconnect. Sau đây em sẽ chọn tag mà em muốn kiểm tra. Đối với dạng text thì anh chị phải chọn một cái element dưới dạng text, mặc định nó là bad và là good. Em sẽ đổi nó thành disconnect và connect. Ngoài status dưới dạng text thì status dưới dạng color sẽ là một element. Anh chị sẽ chọn được chọn được màu sắc dưới dạng bad hoặc là good. Ở đây em đã chọn sẵn, mặc định nó là màu bad là màu đỏ hoặc là good là màu xanh. Anh chị chọn cho element này và tag cũng là tag C1. Sau khi compile thì config đã được tự động nhảy vào component. Anh chị chỉ load lại web. Sau khi load lại web thì trạng thái kết nối của tag C1 đã được hiển thị như là trạng thái là connect, và khi ở dạng text và là dạng color thì khối hiển thị màu xanh. Sau đây em sẽ tắt save it để cho trạng thái bad. Sau khi trạng thái test save it, trạng thái bad thì nó hiển thị disconnect và chuyển trạng thái sang màu đỏ. Sau đây em sẽ mở save it lại. Sau khi mở save it lại thì trạng thái là good nên là sẽ là hiển thị connect và trạng thái color là màu xanh. Ngoài status ra sẽ có property sẽ có một animation là một dùng để hiển thị màu sắc của một element theo từng range của
giá trị của tắc. Ví dụ như là tắc có các giá trị từng range như là 1 đến 10, 10 đến 20, 20 đến 30, thì tương ứng với mỗi 1 đến 10 thì chúng ta sẽ set được màu sắc cho element mà chúng ta chọn. Ví dụ 1 đến 10 là màu xanh, 10 đến 20 là màu đỏ. Sau đây em sẽ test với chức năng này. Em sẽ chọn một element, chọn giá trị của tắc. Em sẽ chọn giá trị của tắc C2. Thì style sẽ gồm dạng color và blink. Color là màu sắc, nó hiển thị màu sắc, còn blink sẽ thêm hiệu ứng nhấp nháy. Thì đối với các mục này anh chị sẽ chọn edit attribute để config được các khoảng, các range cho nó. Ví dụ ở đây em sẽ cho là 0 đến 10, 10 đến 20, 20 đến 30, set từng range. Tương tự em sẽ cho này là một hiệu ứng nhấp nháy. Anh chị nhớ là sau khi muốn config lại thì anh chị phải vào được component cũ, sau đó mới nhấn compile. Rồi anh chị sẽ render lại web. Đây, sau khi mà em set được trạng thái animation thì màu sắc sẽ tương ứng với giá trị của tắc. Sau đây em sẽ ghi cái giá trị của tắc C2. Hiện tại đang là 27.5, em sẽ range nó tầm 5. Đây, giá trị màu sắc thay đổi theo từng range là 11. Đây là với chức năng Property Animation. Đối với mục Alarm, tab Alarm, chúng ta sẽ set được từng element sẽ có hiệu ứng nhấp nháy đỏ khi mà giá trị thấp ngưỡng hoặc là vượt ngưỡng. Sau đây em sẽ chọn một element. Ví dụ em chọn element chứa bọc ngoài của tắc, giá trị của tắc C1. Ở đây em có các mục như là highball, tracking. High tức là giá trị high alarm, tracking là giá trị của tắc. Low, giá trị low alarm của tắc. Anh chị vào lại component cũ, compile, thông báo thành công. Ở một alarm thì anh chị thấy là config đã được nhảy vào. Lúc nãy là em đã chọn pull, high và low. Ở đây thì giá trị low hiện tại là 10, giá trị high là 56 và giá trị của tắc mà em muốn chọn bây giờ là 96, nên là nó đang hiển thị trạng thái alarm và sẽ có hiệu ứng nhấp nháy đỏ. Em sẽ cho nó trở về normal. Khi trở về normal và em sẽ kích lên alarm lại, kích high alarm, kích low alarm, cho lại trở về normal, kích low alarm. Đây là với chức năng alarm. Chúng ta sẽ đến với tiếp theo là chức năng kết away. Kết away dùng để biểu thị được giá trị của một mực nước trong bể, hoặc là anh chị muốn hiển thị giá trị phần trăm của một thanh thì sẽ có các hai mục của hai ID là một container và một value. Container tức là sẽ là một khối element bọc phía ngoài. Value tức là một khối element mà anh chị muốn biểu thị giá trị. Sau khi chọn xong thì anh chị muốn chọn cho tắt
mà anh chị muốn biểu thị ra ngoài, em sẽ chọn luôn là tắt C1. Min, giá trị min là 0, max sẽ do anh chị đặt. Ví dụ như là một tắc có giá trị max tối đa là bao nhiêu, hiện tại em sẽ cho là 100. Attribute thì anh chị sẽ có các mục như là low, normal và high. Low tức là giá trị low, anh chị sẽ set giá trị low, ví dụ như là 10, high là 90. Khi mà dưới low thì anh chị màu sắc trong bể này sẽ là màu gì? Sẽ chọn màu cam. Trạng thái normal thì màu sắc trong bể sẽ là màu gì? Hoặc là high sẽ là chọn màu đỏ. Add item. Compile, anh chị load lại web. Sau khi load lại web thì ở các khối element mà chúng ta đã chọn thì em sẽ set từng giá trị để xem giá trị trong bể này có thay đổi theo không. Em chọn set lên 55 thì giá trị mà trong element mà em chọn đã thay đổi. Đây là hồi nãy em set giá trị low là dưới 10, high là 90. Em sẽ chọn low, em cho giá trị là 9. Khi giá trị là 9 thì ở trạng thái low thì màu sắc của mực nước trong bể sẽ là màu cam. Em cho nó về lại normal là trên 10. Trên 10 sẽ là màu xanh, hoặc là trên 90 sẽ là màu đỏ. Chúng ta sẽ tiếp tục với chức năng tiếp theo là chức năng Hyperlink. Chức năng Hyperlink là dùng để gắn một link cho một element bất kỳ. Ví dụ như là ở một element này, khi mà em muốn người dùng nhấn chuột vào element này sẽ chuyển sang một trang khác, thì em sẽ gắn element cho gắn tắt chứa đường dẫn ID, chứa đường dẫn cho element này. Em sẽ chọn là tắt C3 đi. Anh chị nhấn compile. Ở Hyperlink thì đã nhận. Load lại web và em sẽ ví dụ em cho đường dẫn đây là một đường dẫn ở giá trị tắt hồi nãy em gắn là C3, em sẽ cho một đường dẫn vào đây. Và sau khi mà anh chị rê chuột vào sẽ nhấn vào đây thì nó sẽ chuyển sang một trang khác mà theo đường dẫn mà anh chị đã set trong AT của tắt trong AT server. Tiếp theo sẽ đến với chức năng control. Chức năng control là dùng để thay đổi giá trị của tắt theo hai dạng là dạng switch và dạng analog. Switch là thay đổi giá trị 1-0, thường dùng để bật tắt các thiết bị, và một analog thì ghi trực tiếp giá trị mà người dùng nhập vào. Ở đây em sẽ chọn một ví dụ như em chọn một element dùng để gắn với loại state là switch, thì em sẽ chọn một khối element để người dùng click vào được. Thì em sẽ chọn tắt C1 luôn, chọn switch. Và khi người dùng muốn nhấn dưới dạng analog thì em sẽ chọn ra một element để cho người dùng nhấn dưới dạng analog. Khi chọn xong thì anh chị compile. Chúng ta thấy một control nó đã nhận được config. Anh chị render lại và load lại web.
khi mà anh chị set control thì khi nhấp chuột vào element này thì giá trị tắt này sẽ thay đổi. Sau khi em nhấn thì giá trị nó đã thay đổi về 1. Em nhấn lần thứ hai thì giá trị sẽ thay đổi về 0. Và button chúng ta nhấn sẽ thay đổi, ví dụ như là 1 là màu xanh hoặc là 0 sẽ là màu đỏ. Trạng thái bật tắt cũng từng ví dụ là của từng thiết bị anh chị. Hoặc là khi chị nhấn vào đây sẽ mở ra một pop-up để cho anh chị nhập trực tiếp giá trị. Đây em nhập 15.5. Sau khi nhập 15.5 thì trên AT Reverse Server sẽ nhận được giá trị mà anh chị write xuống. Và giá trị đó chính là giá trị mà anh chị write trên AT Reverse Server gắn với tương ứng với tag. Ngoài ra thì anh chị có thể, đó chính là các chức năng chính của component SVG. Ngoài ra thì anh chị có thể đổi được background cho file SVG này. Em sẽ chọn một màu tối đi. Em đã thay đổi được màu khác cho component SVG này. Ngoài ra nếu mà đối với một anh chị muốn tái sử dụng lại một component cũ, ví dụ như anh chị lỡ xóa mất component này đi, bây giờ anh chị muốn cho chọn lại các component cũ mà anh chị đã config thì anh chị nhấn chọn lại component như sau. Ở đây sẽ có anh chị sẽ mở file SVG là file mà anh chị muốn hiển thị trên web. Ở mục AT Pro trong ổ C thì anh chị sẽ thấy có một thư mục là ASVG. Ở một thư mục file SVG này thì chúng ta sẽ có các mục, sẽ có rất là nhiều thư mục mà mỗi lần anh chị compile ra sẽ có một thư mục, và anh chị ví dụ anh chị sẽ tìm về thư mục tương ứng mà anh chị khoảng thời gian mà anh chị lúc đó compile ra, anh chị chọn vào, chọn được file SVG này và file config mà anh chị đã config trước đó. Sau khi chọn file config thì anh chị thấy là các dữ liệu mà anh chị config sẽ được đẩy trực tiếp thẳng vào các mục value alarm, kết away, handling, control, và sẽ tự động load được file SVG này. Anh chị việc nhấn OK. Thì các config, giá trị config mà anh chị sẽ tự động load lại và web sẽ vẫn giữ nguyên. Đối với những trường hợp nào mà anh chị quên hoặc là lỡ xóa nhầm, em sẽ làm lại cho anh chị xem. Là đây, em đã xóa component này đi, load lại web thì web không có gì, anh chị sẽ tạo lại, chọn lại file config, nhấn OK, render web. Đây, sau khi render lại thì đúng như các component cũ và các file config cũ. Vừa rồi em đã hướng dẫn các anh chị sử dụng và tạo component ASVG ở dưới trên nền ứng dụng ASVG Editor. Ngoài ra thì anh chị có thể, đối với một các dự án nhỏ thì anh chị có thể tạo trực tiếp trên component ASVG trên pháp web. Đối với các từng mục sẽ có một edit. Khi mà anh chị tạo thì anh chị chỉ việc nhập ID và các tính năng tương tự như trên ứng dụng ASVG Editor. Nhưng mà ở đây thì ID thì anh chị sẽ nhập tay. Vừa rồi em đã hướng dẫn anh chị cách sử dụng component ASVG và ứng dụng ASVG Editor.